Ok mọi người, nay mình sẽ build một cái PC khoảng từ 20, 25 rồi 30 triệu để coi thử build free build đại. Ok, đây là cái cây của mọi người. Này giá tiền này tùy mỗi người tùy mọi người thích cái cây nào. Bên đây mình chọn cái cây này để mình build. Để mở hết rồi đi. Riêng mình sẽ mở hết. Tí thích gắn chỗ nào gắn, khỏi mất công. Này bỏ ổ cứng. Tháo lũ này nè. Tháo sạch. Comment board. Cái main mình sẽ dùng main nào ta? Search top gaming. Ngày hôm nay mình sẽ build cái main ở set Rock Street đi. Rock Street. Gaming X470 VIP. Cái này mini IT. Em sẽ build Asset Drop Street X470 S Gaming. Cái main này khoảng bao nhiêu ta? Như cỡ 4 triệu mấy 5 triệu cỡ đó là cái không hơn. Mình nhớ thế. Giá cỡ 5 triệu hơn. CPU. Rồi cái main này thì không hợp với có Intel nha, nó chỉ dùng được AMD thôi. AMD mình đi bộ nào? Đi Ryzen 5. Con Ryzen 7 này giá cũng cân Ryzen 5 á. Nghĩ mình đi con Ryzen 5 3600. Con này 6x12 luồng. Giá khoảng tầm 5 triệu mấy, cỡ 5 triệu rưỡi. Rồi coi RAM thì mình sẽ đi đua RAM 2K 8GB. Đây mình đi cây Fury hay cây gì ta? Đậu cây khác. Đi đây là mắc quá. Đi đình.
2 bx. Cái cây đằng trước mình build cặp Fury rồi. Mình đi cây cô xe này nha, Yumi Niter đi bắt lắm. Mình nghĩ mình sẽ đi cặp như này, VNGC. Tiếng Anh đọc đại cũng rành đó. Mình nghĩ mình sẽ đi cây Pro này 108GB 36Hz. Cái này khoảng 3 triệu á. Nhầm nó bị lú. Đi đua ra 2K8 cặp 16 đua ram cho mạnh. Đẹp ơi, quá đẹp luôn. Một cặp như này thì giá khoảng 3 triệu được, quá đẹp rồi. Cái Fury như cũng 2,8 triệu rồi, thêm 200-300 mới được cặp này. Mình thấy này đẹp hơn. SD mình sẽ đi cái SD to hay nhỏ, nghĩ mình sẽ gắn cây nhỏ nên mình build một cái cây hơi xa một tí. Đây là new Spectric, đi cái Spectric khoảng 512GB, quá đẹp. Cái này để mình coi bao nhiêu tiền à. Spectric cái này khoảng 2,5 triệu đổ xuống, khoảng 2 triệu đến 2,5 triệu. Đẹp, quá đẹp luôn. Cái này có LED RGB. Cứng thì mình đi cứ từ bi thôi, chọn cái rẻ rẻ thôi. Chỗ này tùy mọi người nhắc vô đây. Nó cắn cái ổ điện nó gắm dây điện gì sớm. Vô để mình coi nguồn, biết ông nguồn mình sẽ đi bộ nào đây. Nguồn đến vừa phải, nguồn mình nghĩ mình sẽ đi 750V là mất. Cái này khoảng 2 triệu mấy, cái này đắt mấy 3 triệu kìa. Nghĩ mình đi 710W trong này em cái gì nè. Ê, chưa setup mấy cái dây dây nhợ này nọ, đỡ mấy cái bộ khác.
màu mè tí như thế. Ừ. Ừ. Nguồn này giá này là cũng ngon. Mình nghĩ mình sẽ đổi cái nguồn khác. Nguồn khác cho cái game này để có màu mè tí. Luôn đây nè. Thích thôi. Về game vậy thôi. Giá điện đẹp liền. Để đậu sẽ chạy này đi. Nguồn này khoảng 2 triệu mấy. Để 4,5 triệu gì. Mình đây mình đi luôn cái mê này để có coi rất triết không. 080 Ti quay 11 GB đi khoảng 6 GB thôi. Mình nghĩ mình sẽ đi cái này 5.600 Ti. Ủa cắn mà cắn gì cắn không được hả? Quay xuống thì nó lại không được đẹp. Đây mình có tôi thích để ngang như thế này cũng được. Mình thì chắc mình thích để cái quạt quay lên trên. Cái này nhìn cái này cũng đẹp. Mình nghĩ mình sẽ quay cái quạt lên, tháo ra lại đi. Bỏ cục này vô. Được rồi câu con cộng hình thì có 9 triệu hơn nha. Ok đẹp hơn này, mình thích để này thôi, mở này ra vẫn đẹp, hết đi này quá đẹp luôn.
chưa chạy bút rồi nên chưa gắn cái fan, coi cái quạt nào lên rồi nè. Quạt thì tùy mọi người thích màu mè hay thích như sao, mình thì thích đơn giản một tí. Mình thì cũng thích màu mè quạt, nhìn nó thường lắm. Cái này cũng tùy mọi người thích loại như nào. Ví dụ mình có tiền mình có thể chơi được những mấy cặp như này hơi căng, quá đẹp nhưng mà căng lắm. Thì mình sẽ lắp thử tản nhiệt nước cho mọi người coi. Được thì mọi người chuẩn bị tầm 15-20 triệu hơn nữa. Cái này vô màu trắng rất đẹp, quá đẹp luôn. Wow. Gắn vừa nè. Mình sẽ chạy thử tới trận nước, mọi người cái này tham khảo vui tiền hơi căng. Chỉnh nó qua này vẫn đẹp, quá đẹp luôn. Này đăng ký thôi, tham khảo. Ok, giờ chạy theo mọi người coi. Còn thiếu cái nào bạn được ta? Mắt quá đẹp luôn. Còn thì mình không thích màu mè đó, đó là do một người tham khảo. Đó là xong một cái cây của mình. Hôm nay chuyện game mà ác lắm á. Quá đẹp. Bây giờ mình tháo rồi mình chơi quạt hết, tiết kiệm tiền. Ai có tiền thì chơi tản nhiệt nước sung sướng, không thì để tản nhiệt khí thôi. Có gì không, còn tháo cái này. Với một cái tản nhiệt CPU đi. CPU nhiều loại lắm. Tản nhiệt cái nào đây, nào đơn giản, thôi gắn đại đi. Giờ mình đi chọn gắn đi. Mày vẫn được nè, đẹp. Quá đẹp luôn. Để coi là còn gắn chỗ nào được không đi.
Hôm nay cắn dây điện thì tháo được. Coi cái này có gắn vào vị trí khác được không? Gắn này quá đẹp rồi. Quá đẹp luôn. Mình thích đèn như này đẹp này. Thôi giờ ráp cây lại. Ráp lại thấy chỗ rồi. Vậy là mình đã xong cái quá đẹp luôn. Đẹp quá. Thôi mình thấy mấy đồ chơi đẹp rồi. Chỉ cái nào có led đi cho đẹp. Cái này tùy mọi người thôi. Tận dụng. Ok, mình đã xong. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Mọi người sẽ ủng hộ tiếp những video tiếp theo của mình. Xem lại. Tiết kiệm thì mình có thể mấy cái quạt hay mấy cái cây để tùy mọi người để tiết kiệm tiền.